Can we be friends? Can we be friends? Xin chào tất cả các bạn và chào mừng quay lại tới Slime Restock của mình nha. Đây là Space Slime Official đây. Và slime đầu tiên tụi mình sẽ restock là Oreo Cheesecake. Slime này có những hạt xốp micro rất là nhỏ và chơi rất là đã luôn. Có những miếng màu đen nhỏ tượng trưng cho Oreo á. Vì base của slime này là một cái slay slime nên có thể check được luôn á các bạn. Slime tiếp theo tụi mình restock là Coconut Cream Pudding. Không có tên tiếng Việt, mình cũng không biết tên tiếng Việt của nó đâu nha. Nhưng slime này rất là đặc và chơi rất là đã luôn. Vì nó giống như là butter vậy nên check được luôn. Slime này có những hạt packing peanuts trong đó là giống như hạt mousse hoặc hạt xốp mà bị nát và trộn vào trong slime ấy. Chơi rất là đã luôn á. Slime tiếp theo là banana milk hoặc là sữa chuối. Mình rất thích slime này vì nó là slime bán chạy nhất và nó rất là đẹp, nó rất là bóng và đặc. Mình đã restock slime này tuần trước và vài lần trước rồi nên các bạn cũng rất yêu thích nó vì slime này rất là bán chạy nha. Nó đặc và nó có một cái màu vàng rất là tươi, nó rất là bóng luôn. Slime tiếp theo cũng là một cái slime mà mình đã restock vài lần trước rồi. Thì slime này cũng bán chạy lắm. Mình rất thích chơi với slime này vì cái base là đặc và bóng nữa. Và những hạt xốp màu xanh làm cho cái slime chơi cũng rất là đã, giống như là massage tay vậy.